sẽ dạy các em học nói tên các con vật ăn cỏ nhé. Con gì đây? Con cừu. Con cừu. Tiếng Anh đọc là sheep. Sheep. Con gì đây? Con voi. Con voi. Tiếng Anh đọc là elephant. Elephant. Con gì đây? Con ngựa. Con ngựa. Tiếng Anh đọc là horse. Horse. Con gì đây? Con trâu. Con trâu. Tiếng Anh đọc là buffalo. Buffalo. Con gì đây? Con hà mã. Con hà mã. Tiếng Anh đọc là hippopotamus. Hippopotamus. Con gì đây? Con lợn rừng. Con lợn rừng. Tiếng Anh đọc là wild boar. Wild boar. Con gì đây? Con dê. Con dê. Tiếng Anh đọc là goat. Goat. Con gì đây? Con gấu trúc. Con gấu trúc. Tiếng Anh đọc là panda. Panda. Con gì đây? Con tê giác. Con tê giác. Tiếng Anh đọc là rhino. Rhino. Con gì đây? Con chuột túi. Con chuột túi. Tiếng Anh đọc là kangaroo.
Kangaroo. Con gì đây? Con hươu cao cổ. Con hươu cao cổ, tiếng Anh đọc là giraffe. Giraffe. Con gì đây? Con bò. Con bò. Tiếng Anh đọc là cow. Cow.